Tháng 10 rồi nhưng Phoenix vẫn còn rất nóng. Vân vẫn duy trì tập thể dục để cơ thể có sức khỏe. Mỗi lần nấu ăn, Vân muốn nấu những món đơn giản nhưng phù hợp với nhu cầu dinh dưỡng của mình. Củ mì hay còn gọi là củ sắn mang lại cho cơ thể nhiều năng lượng, đạm và tinh bột hơn khoai tây, nên Vân hay làm các món có khoai mì để ăn. Ăn một bữa, no cả ngày. Vân chuẩn bị một tô nước muối để ngâm khoai mì không bị thâm. Vỏ khoai mì độc nên cần phải ngâm nước để thải chất độc nếu còn sót lại trên vỏ. Vân cho vào khoảng 1 muỗng cà phê muối rồi khuấy cho tan. Củ mì khá cứng nên vừa cắt Vân phải vừa xoay củ mì để cắt vòng quanh rồi mới cắt đứt cho dễ. Cắt bỏ 2 đầu củ mì đi. Xong Vân cắt ra từng khoanh ngắn thế này cho dễ gọt vỏ. Vân cắt vào vỏ một đường chỉ đủ sâu để xuyên qua 2 lớp vỏ củ mì. Rồi dùng dao tách 2 lớp vỏ mì ra. Lớp bên ngoài màu nâu, lớp bên trong màu hồng. 2 lớp này chứa chất độc không ăn được. Đặt lưỡi dao bên dưới lớp vỏ màu hồng, rồi cứ thế vừa quay củ mì vừa tách nó ra. Tách bỏ 2 lớp vỏ sẽ lộ ra phần bên trong trắng muốt thế này. Xong ngâm ngay vào tô nước muối cho khoai mì không bị thâm. 2 lớp vỏ của củ mì nó như thế này. Bên ngoài là lớp mỏng màu nâu và sần sùi. Lớp bên trong có màu hồng và dày hơn. 2 lớp này ăn vào sẽ bị ngộ độc. Vân thấy tách bằng dao bảo đảm hơn là dùng đồ bào vỏ, vì dao bào có thể không bào đủ sâu để làm sạch 2 lớp này. Ngâm khoai mì ngập trong nước muối như vậy ít nhất nửa tiếng hoặc qua đêm cho ra hết chất độc nếu còn sót lại. Vân đổ ra rổ rồi rửa lại cho sạch và bắt đầu nấu khoai mì. Vân nấu bằng nồi áp suất, khoai mì ra ngon và nhanh gọn hơn nồi thường nên Vân chia sẻ cách Vân làm. Các bạn cứ theo công thức Vân là sẽ đạt, vì Vân đã nấu nhiều lần rồi. Chẻ khoai mì làm đôi cho khoai mì nhanh chín đều và thấm gia vị ngon hơn. Nếu có những đốm đen trong thân khoai mì như thế này thì khoét nó ra. Cho khoai mì vào nồi áp suất. Mỗi lần nấu khoai mì dưới 1 kg, Vân làm hỗn hợp nấu khoai mì gồm 3/4 cúp nước cốt dừa, 1/4 cúp nước hoặc dùng sữa tươi thay nước cho ngon cũng được. 2 muỗng canh đường, nửa muỗng cà phê muối. Khuấy cho tan rồi đổ vào nồi áp suất. Vân dàn đều cho khoai mì ngập được trong hỗn hợp nước cốt dừa, được phần nào tốt phần đó như vậy ha. Nắp nồi áp suất có vòng cao su này thấm mùi rất nặng nên mỗi lần nấu món ngọt hoặc món có vị nhẹ, Vân thay cái vòng cho món ngọt. Đậy nắp nồi áp suất lại, chuyển nút khóa khí sang chế độ khóa, rồi thiết định thời gian nấu 5 phút. Sau khi nấu xong 5 phút, đợi khoảng 10 phút là lúc này rớt xuống. Lúc này mở nắp an toàn rồi. Nhưng trước khi mở nắp, phải luôn làm bước chuyển nút khóa khí sang chế độ xì hơi để bảo đảm hơi trong nồi đã ra hết rồi, không còn khí thoát ra nữa. Lúc này mới mở nắp ra. Nước cốt dừa khi nấu sẽ tạo bọt bám lên củ khoai như thế này, nhưng không sao hết, khi tán nhuyễn khoai là sẽ trộn đều trở lại. Vì vẫn còn một ít nước ở đáy như thế này, Vân sẽ nấu thêm vài phút cho hết nước. Để Vân thử khoai chín chưa bằng cách xuyên que tăm thế này ha.
Tâm xuyên qua khoai dễ dàng rồi. Khoai đã chín. Bấm nút saute để nấu cạn nước. Nhanh lắm, khoảng vài phút là nước thấm hết vào khoai ngay, nên cẩn thận đừng để lâu quá, đáy nồi sẽ bị cháy. Đặt sánh lại thế này là tốt rồi. Vâng, cancel nút saute và không nấu nữa. Khi khoai mì vẫn còn nóng, tán nhuyễn khoai sẽ dễ hơn khi khoai nguội. Khi tán nhuyễn, phần tim cứng ở giữa của mì sẽ rời ra. Lấy những sợi tim này ra vì nó cứng và dai lắm, ăn không được. Bây giờ Vân bào dừa. Đây là cách Vân bào dừa lúc còn ở Việt Nam. Nhưng có nhiều cách bào dừa khác, các bạn có thể tìm xem ha. Vân ăn liền nên cho một cúp dừa bào vào trộn chung với khoai mì tán nhuyễn. Nhưng nếu các bạn muốn trữ khoai trong tủ lạnh lâu hơn mà không bị hư thì đừng trộn dừa vào, khi ăn hãy trộn hoặc cho lên trên khi ăn. Khoai mì ăn với muối mè rất ngon. Muối mè nhiều dinh dưỡng nên Vân chia sẻ cách Vân làm muối mè ha. Vân làm chảo nóng trên lửa cao trung bình, rồi cho mè và muối vào cùng một lần. Lượng muối mè của Vân là khoảng 1/4 cúp mè và nửa muỗng cà phê muối. Khi rang chung mè với muối sẽ làm cho mè chín đều hơn, không bị cháy và mè ra thơm ngon hơn. Rang đậu phộng cũng vậy, Vân luôn rang cùng lúc với muối. Nhưng đậu phộng hôm nay cho món muối mè đậu phộng, Vân dùng loại đã rang sẵn cho tiện. Rang khoảng 5 phút hoặc cho đến khi mè vàng nâu nhẹ và có mùi thơm là được. Đổ ra chén cho mè nguội. Vân sẽ xay chung nửa cúp đậu phộng rang, 2 muỗng canh đường và 2/3 phần mè rang. Chừa lại 1/3 phần mè rang cho có hạt mè còn nguyên hạt. Vân bấm cho máy quay vài giây và vài lần như vậy. Chỉ đủ để làm bể hạt đậu và hạt mè ra. Chỉ vừa bể ra làm cho muối mè tơi nhẹ rất vừa khéo. Cho hết phần mè còn lại vào trộn đều và nêm nếm lại sao cho muối mè đậu phộng có vị mặn mặn ngọt ngọt là được. Khi giã đậu và mè, chỉ cần cẩn thận đừng giã hoặc xay nát quá sẽ làm đậu và mè nhão ra và đóng cục lại, muối mè sẽ không ngon nữa. Vân bỏ vào hộp kín và trữ tủ lạnh để cả tháng ăn vẫn thơm ngon. Rắc lên cơm trắng ăn ngon lắm. Thêm một gia vị nữa không thể thiếu cho món xôi mì xào dừa, đó là dầu hành. Vân chỉ dùng phần lá xanh để làm dầu hành. Cắt nhỏ phần lá hành. Cho vào tí muối và tiêu cho đậm đà hoặc không có cũng được. Vân làm chảo nóng trên lửa cao trung bình. Cho vào khoảng 1/4 cúp dầu thực vật. Đợi dầu thật nóng rồi đổ vào hành. Dầu đủ nóng là sẽ nghe xèo xèo như vậy ha. Trộn cho hành thấm đều với dầu là được. Nếu dầu chưa đủ nóng sẽ không làm lá hành chín và bị hăng, rất khó ăn. Các gia vị ăn kèm đã xong, Vân múc ra đĩa và ăn đây. Nếu ai thích dừa giòn giòn sực sực như Vân thì cho thêm dừa bào lên trên. Cho dầu hành và rắc muối mè đậu phộng trên cùng. Món xôi mì xào dừa này rất là no lâu và ngon miệng. Chúc các bạn ăn ngon và đừng quên bấm like và share nếu các bạn thích video của Vân ha.
Vâng, xin cảm ơn và hẹn gặp lại.